Xin chào tất cả các bạn, xin chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Architect 1904. Thì hôm nay như thường lệ chúng ta sẽ có một cái clip về review về một cái phần mềm đã ra được mấy ngày gần đây, đó là Autodesk Revit 2026 phiên bản mới nhất hiện nay. Và cái phiên bản Revit này nó mang đến rất là nhiều cái tính năng mới và được cập nhật vào trong cái phần mềm, giúp cho cái công việc của người sử dụng trở nên thuận tiện và dễ dàng hơn. Thì như thường lệ thì mình sẽ điểm qua những cái điểm nổi bật của cái phiên bản lần này so với lại những cái phiên bản tiền nhiệm, và tất nhiên là trong thời lượng clip của mình thì mình sẽ chỉ chú trọng vào những cái điểm mà một kiến trúc sư như mình quan tâm đến cái tính năng mới của những cái phần mềm này. Còn ngoài ra thì mình sẽ không có đủ thời gian và cũng như là đủ năng lực để có thể review hết tất cả những cái tính năng, vì có những tính năng mình không hề sử dụng, ví dụ như các tính năng liên quan đến kết cấu mình cũng không có vẽ về kết cấu nhiều. Cho nên là những cái review ở đây mình sẽ tập trung vào những thứ mà ảnh hưởng đến cái công việc thiết kế cũng như là tạo dựng các cái bản vẽ và các mô hình về phần kiến trúc là chủ yếu nhé. Và các cái tính năng còn lại thì các bạn có thể là xem thêm ở trên các cái trang chủ, các cái tài liệu chính thống của autodesk.com. Thì đó là những nội dung trong clip. Và trước khi đi vào trong cái nội dung của cái clip review lần này thì các bạn nếu như chưa subscribe thì các bạn nhớ subscribe kênh cho mình và like, comment vào các cái nội dung mà mình đã chia sẻ trên kênh để giúp cho sự tương tác của chúng ta trở nên tốt hơn nhé. Rồi bây giờ đi vào trong cái nội dung cụ thể. Thì việc đầu tiên khi các bạn mà cài đặt xong Revit 2026 thì khi các bạn khởi động lên và mở một dự án thì cái đầu tiên ta đập vào mắt đó là một cái thanh công cụ mới hoàn toàn ở cái chỗ này, đó là cái thanh công cụ chế độ Accelerate Graphics. Thì cái chế độ này nó có một cái nút bấm ở đây, mục đích của nó để làm cái gì? Ví dụ như bây giờ chúng ta có một cái mô hình như thế này, và trong cái quá trình mà các bạn di chuyển hoặc là xoay mô hình thì các bạn thấy là hệ thống cần phải có thời gian refresh lại các cái hiển thị ở trên cái bề mặt. Còn bây giờ nếu như các bạn muốn mượt hơn thì các bạn có thể khởi động cái tính năng Accelerate Graphics này lên bằng cách bấm vào cái nút này một cái và các bạn sẽ chọn là OK. Sau khi mà các bạn OK xong rồi thì cái hệ thống sẽ xử lý cho các bạn, và lúc này thì các bạn có thể thấy là tất cả các cái pattern của các bề mặt được hiện ra, và khi các bạn xoay view để các bạn kiểm tra check các cái vấn đề này kia thì nó không còn có hiện tượng bị giật lag rồi này kia, hoặc là cần cái thời gian để tái tạo hình ảnh nữa, và tất cả mọi thứ sẽ giữ nguyên cho các bạn. Điều này thực sự là hữu ích khi mà các bạn làm việc ở trên một cái mô hình có rất là nhiều chi tiết, đồng thời có sự tham gia của rất nhiều bộ môn vào trong cùng một mô hình như thế này, và giúp cho các bạn có thể kiểm tra được mô hình một cách là gọn gàng và nhanh chóng hơn, và không có bị chờ tình trạng refresh hệ thống. Tất nhiên là cái tính năng này thì nó hoạt động dựa trên cái GPU của các bạn, cho nên là cấu hình của bạn nó cũng phải đạt được cái yêu cầu để có thể khởi động cái tính năng này lên. Cái tính năng này nếu như các bạn quan tâm thì nó sẽ nằm ở trong cái mục là option này, và các bạn sẽ vào trong cái mục là graphic này, và chúng ta sẽ có một cái công cụ đó là enable the accelerated graphic text preview ở dưới này, và nó có cái vị trí để các bạn có thể điều chỉnh. Đồng thời là các bạn vào trong cái phần hardware này, các bạn có thể xem thử đó là cái Vega của bạn có đủ yêu cầu hay không. Nó sẽ hiện ra cái dấu tích ở đây, ví dụ như hệ thống của mình hiện nay là đạt được yêu cầu để có thể là sử dụng cái chế độ này thì chúng ta sẽ có được cái tính năng được kích hoạt nha. Thì đó là cái điểm mới toanh và nổi bật đầu tiên mà mình cảm thấy rất là hữu dụng trong cái công việc sử dụng Revit. Ngoài cái câu chuyện này ra thì các bạn có thể nghe được cái câu chuyện đó là chính từ hãng đưa ra, đó là các phiên bản 2026 thì được tối ưu hóa cho cái cấu hình của hệ thống, giúp cho việc sử dụng nó mượt mà hơn. Thì thật ra cái này mình cũng cảm giác là nó 2026 so với phiên bản 2025, bản mới nhất của 2025 là 2025.4 thì mình cảm thấy là nó mượt mà hơn khi mà mình thao tác trên một cái tác vụ, trên một cái mô hình nó phức tạp. Tuy nhiên cái vấn đề này thì nó cần phải có thời gian để kiểm chứng và nhiều người cùng kiểm chứng thực nghiệm cụ thể thì mới biết được, vì nó sẽ phụ thuộc vào cái câu chuyện là cái mô hình của bạn đang làm việc là mô hình gì là một. Cái thứ hai nó cũng phụ thuộc vào câu chuyện là các bạn đang cài đặt phần mềm ở trên cái phân vùng ổ cứng nào trên máy tính của bạn là hai, và nó phụ thuộc vào cấu hình của các bạn là ba nữa. Thì đó là những cái mình nghĩ là cũng chưa thể có kết luận được ngay bây giờ là nó mượt hơn hay không, nhưng mà cảm nhận bước đầu, trực quan bước đầu thì mình thấy là nó nhẹ nhàng hơn so với lại khi mà mình sử dụng Revit 2025 trên cùng một cái hệ thống nhé. Bước đầu là như thế, còn về lâu về dài thì chúng ta sẽ cần bàn thêm. Rồi đến cái tính năng thứ hai có sự thay đổi khá là lớn ở trong cái phiên bản Revit 2026 này, mình cũng nghĩ là với quan điểm cá nhân của mình thì đây là một cái thay đổi nó cũng tốt. Đó là ví dụ như bây giờ chúng ta ở trong một cái qua một cái view để làm việc ha, và khi mà ở trong các cái view như này thì chúng ta có thể sử dụng cái công cụ modify này, và khi các bạn chọn modify thì nếu như các bạn chọn một công cụ bất kỳ, ví dụ như rotate, và các bạn sẽ chọn một cái đối tượng nào đó, ví dụ như các bạn chọn đối tượng này.
Thì các bạn có thể thấy là tất cả những cái tùy chọn option của một cái công cụ modify này nó sẽ nằm tổ chức chuyển đổi trở thành một cái các cái nút công cụ ở trên cái thanh ribbon này. Đây là cái sự cải tiến mới của Revit 2026 so với phiên bản tiền nhiệm mới nhất tiền nhiệm là 2025. Tức là đối với 2025 thì khi các bạn và trở về trước thì các bạn chọn cái công cụ như thế này thì các bạn sẽ thấy là tất cả những cái công cụ option này nó sẽ nằm ở ngay cái thanh option bar ở bên dưới này. Còn ở Revit 2026 thì chuyển thành các cái thanh này hết trơn. Đó, ví dụ các bạn dùng công cụ này thì chúng ta sẽ có những cái copy, multiple hay là constraint, hay là các bạn có cái công cụ ví dụ như là mirror thì chúng ta sẽ có mirror copy hay không, thì bây giờ nó sẽ nằm trên này và không còn cái thành option bar ở chỗ này nữa nha. Mình nghĩ đây là một cái cải tiến thú vị liên quan đến cái giao diện làm việc ha. Đi vào một số cái thay đổi kế tiếp ở bên trong nó sâu hơn một tí về công cụ làm việc trực tiếp thì chúng ta sẽ có những cái thứ như sau. Đầu tiên ví dụ như đây mình sẽ chuyển sang một cái mô hình nó bình thường ha. Đối với cái công cụ có sự thay đổi đầu tiên đó là cái công cụ khá là quen thuộc chúng ta là công cụ vẽ tường. Tất nhiên là có cảm giác như là Revit nghe ngóng và lắng nghe các cái nhu cầu của người dùng ở trên cái diễn đàn trực tiếp của Revit là forum Autodesk khá là nhiều, cho nên là có những cái sự thay đổi thân thiện với lại cái người sử dụng hơn. Ở công cụ vẽ tường thì lần này trong phiên bản này chúng ta đã có thêm cái tính năng đó là vẽ tường theo room và vẽ tường theo placement theo cái từng cái cạnh của đối tượng bên cạnh những công cụ vẽ tường truyền thống. Thì cái này nó có thể thay thế cho một số cái plugin hoặc là extension hoặc là add-in chúng ta dùng trong những năm qua trong Revit, đó là những cái add-in để vẽ tường hoàn thiện tự động, thì bây giờ ở ngay những công cụ mặc định của Revit nó cũng có luôn rồi và giúp cho công việc chúng ta sẽ trở nên thoải mái hơn. Ví dụ như trong trường hợp như thế này mình bấm cái này ha, rồi sau đó thì mình sẽ ở đây mình có thể xóa bớt những cái này đi, mình làm cho các bạn xem ha. Ví dụ như ở đây có những cái phòng mình dựng một cái mô hình nó đơn giản như này, và lúc này mình sẽ chọn công cụ tường và sau đó mình sẽ chọn cái tường mà mình làm cái lớp hoàn thiện. Ví dụ như các bạn có thể chọn bất kỳ một cái tường nào mà các bạn đã làm ở đây thôi. Sau đó thì các bạn chỉ cần chọn là Playroom và chúng ta sẽ đưa vào trong này và chúng ta có thể là có ngay cái lớp hoàn thiện nó sẽ nằm theo các cái tường như này, cực kỳ phù hợp cho trường hợp mà các bạn muốn vẽ những cái phần tường phần thô riêng và phần tường phần hoàn thiện riêng. Thì bên cạnh đó thì chúng ta cũng có thể là vẽ theo cái kiểu là chúng ta play by segment, tức là chúng ta sẽ đặt theo từng cái cạnh chúng ta mong muốn. Ví dụ như này, đây là cái segment nó muốn đặt vào, thì đó là cái công cụ mà ở đây khá là tiện dụng cho cái công việc của chúng ta, nó nằm luôn ở trong cái bộ công cụ mặc định của Revit ha. Rồi một cái tính năng nữa cũng rất là thú vị và cũng rất là quan trọng, đó là ở trong phần cấu trúc của một bức tường. Ví dụ như mình sẽ vào trong cái phần edit type cho các bạn xem của một bức tường nhé, và chúng ta sẽ vào trong cái phần edit structure. Thì các bạn có thể nhớ đó là trước đây từ phiên bản 2025 trở về trước thì mỗi khi các bạn muốn tạo một cái loại tường mà nó chỉ có một lớp cấu tạo thôi thì chắc chắn một điều là các bạn ít nhất các bạn phải có cái lớp cấu tạo nó nằm ở giữa hai cái đường core boundary. Đây là các tính năng trở về trước, nhưng mà từ 2026 thì bây giờ các bạn có thể là đưa cái tính năng này, tức là các lớp cấu tạo của bạn ra khỏi cái đường core boundary này. Chúng ta không cần phải để một cái lớp ở trong cái core boundary nữa, và chúng ta có thể khai báo ở ngay bên ngoài cũng được. Ví dụ như cái tường này mình khai báo chỉ có một lớp ở bên đây. Và kết hợp với một cái câu chuyện nữa là các bạn có thể thấy là cái chỉ số priority này của một cái lớp chúng ta có thể chỉnh được một cách chủ động chứ không còn phải là thụ động như là trong cái phiên bản trước. Ở trong cái phiên bản 2025 trở về trước, ví dụ như mình sang bên này và mình sẽ dùng một cái wall ha, và mình vẽ ra cho các bạn xem. Thì mình chọn cái này rồi và mình sẽ vẽ ra, thì đối với lại Revit 2025 trở về trước thì chúng ta các cái lớp này nó sẽ có một cái con số ở ngay bên cạnh, đó chính là chỉ số priority. Và các cái chỉ số này đã cố định, hệ thống đã cố định luôn, tức là cái lớp lõi thì priority là 1, substrate là 2, rồi thermal air là 3 và finish 1 là 4, finish 2 là 5. Cái chỉ số này chính là cái chỉ số ưu tiên xử lý về giao cắt. Khi mà chúng ta xử lý các cái vị trí tường giao cắt với nhau thì các cái lớp nào mà có con số nó nhỏ hơn thì nó được ưu tiên cao hơn, theo thứ tự 5 cấp là 1, 2, 3, 4, 5, trong đó là 1 là mạnh nhất và 5 là ít ưu tiên nhất. Thì hai cái này, hai cái priority và cái core boundary này nó kết hợp với nhau thì nó cho chúng ta có những cái tùy biến tốt hơn trong cái việc mà các bạn xử lý các cái tường giao mà nó kiểu như thế này, nó có nhiều lớp và nó giao với nhau. Ví dụ như trong trường hợp này mình có hai bức tường dọc và ngang mình giao với nhau ở đây, và bây giờ cái lớp này là cái lớp substrate, lớp này cũng là lớp substrate, nhưng mà bây giờ mình muốn là cái lớp substrate, lớp vữa này nó sẽ đi đến tận lõi tường này, và cái lớp substrate là cái tấm thạch cao này nó chỉ dừng ở cái lớp này thôi. Thì mình sẽ kiểm tra nha, ví dụ như cái tường này mình vào edit type mình cho các bạn xem, thì bây giờ cái lớp substrate này thì nó đang là số 2. Thì như vậy thì mình sẽ qua bên cái bức tường mình muốn xử lý này, mình edit type và mình sẽ vào trong cái tường này, và cái lớp substrate này nó cũng là 2. Trong trường hợp cả hai nó đều là 2 thì nó sẽ dừng như thế này. Bây giờ mình muốn là cái lớp
màu xám này nó đi xuống tận lớp lõi của tường thứ hai thì mình sẽ cho cái ưu tiên của substrate này lên một cấp, giảm xuống một cấp, xin lỗi, là lớp 3. Như vậy thì lúc này mình bấm OK nhé, thì các bạn có thể thấy là bây giờ cái mối nối tường nó sẽ có nhiều cái tùy biến để chúng ta xử lý cho nó đúng cấu tạo hơn. Ví dụ chúng ta mong muốn là lớp lõi và lớp substrate này nó đi thẳng tới cái lớp core này thì mới dừng, còn cái lớp substrate là cái tấm thạch cao này nó chỉ dừng ở đây thôi, thì chúng ta có thể chỉnh thông qua priority. Đó là một cái cải tiến mình nghĩ rất là quan trọng trong cái việc là khai thác và xử lý các cái lớp cấu tạo tường, đặc biệt là đối với công trình chúng ta có bức tường nó có nhiều cái lớp nó phức tạp ha các bạn, quá tiện dụng. Đến thời điểm này thì các bạn có thể thấy là Revit 2026 nó khá là thân thiện với người dùng và bắt đầu lắng nghe cái người dùng nhiều hơn. Rồi đi tiếp qua đến cái nội dung kế tiếp, cũng là một cái nội dung mà nó được cải tiến để lắng nghe về người sử dụng, nhu cầu của người sử dụng trong những năm qua, và đó là cái tính năng liên quan đến các cái sheet, đó là các cái bản vẽ có ở trong một cái dự án của chúng ta. Ví dụ các bạn có thể vào trong cái mục sheet như thế này, ví dụ như đây ha, mình sẽ qua bên. Rồi thì đối với lại cái hệ thống sheet, mình sẽ qua bên cái bản vẽ bên này. Đối với lại cái hệ thống sheet thì nếu như trong một sheet chúng ta làm nhiều cái view và các cái view có tỷ lệ khác nhau, ví dụ như là ở trong cái sheet này nó có 1, 2, 3, 4 view này và cùng tỷ lệ, và cái view này nó có tỷ lệ nhỏ hơn, thì thông thường chúng ta sẽ có một cái chỉ số là scale, ở đây thì as indicate. Thì nếu như chúng ta muốn là chỉnh sửa cái scale này thì trong các phiên bản trở về trước, kể cả trên cái kênh của mình thì mình cũng đã hướng dẫn các bạn là chúng ta có thể sử dụng biến đổi một cái khung tên và chúng ta sẽ có một cái chỉ số scale tự chỉnh theo ý của chúng ta, đây tôi thiết lập riêng. Thì đến bây giờ, đến Revit 2026 chúng ta không cần làm cái câu chuyện đó nữa, tại vì cái chỉ số này Revit đã tích hợp sẵn luôn vào trong cái chỉ số của thông số của sheet của chúng ta rồi. Tức là khi các bạn bấm vào cái sheet này, chúng ta có vào phần edit type, chúng ta sẽ có luôn cái chỉ số là scale override ở đây. Đó là scale override như thế này, thì trong trường hợp mà nó có nhiều cái giá trị ở trong một cái bản vẽ thì chúng ta muốn nhập cái dòng text nào hiển thị ở đây thì chúng ta sẽ nhập vào đây. Ví dụ như ở đây mình gọi là như hiển thị, hoặc là xem theo view chẳng hạn như thế ha, như thế, và mình bấm OK. Thì như vậy thì bất kỳ khi nào mà trong một cái sheet nó có nhiều view khác tỷ lệ nhau thì tự động nhảy qua bên đó. Còn bây giờ nếu như cái view này mà mình đưa nó về cái tỷ lệ giống như là các cái ông khác thì trong cái sheet scale này thì nó sẽ chạy về đúng như là cái tỷ lệ này. Ví dụ như đây là 1:410 ha, thì mình sẽ đổi nó về là đây, cái tỷ lệ cho nó giống với các cái view khác cho đồng bộ. Thì các bạn có thể thấy là cái chỉ số này tự động nó nhảy về cái tỷ lệ chuẩn như thế này. Thì đó là một cái mình nghĩ là rất là tuyệt vời, chúng ta đỡ bị lằng nhằng. Tại vì ngay cả những bạn mà theo kênh của mình và xem clip mình hướng dẫn thì cũng là cố gắng thôi, chúng ta chỉnh một lần thôi, rồi lần sau rồi lâu lâu các bạn không làm, các bạn lại quên. Thì cái chuyện này thiệt ra chúng làm có một lần thôi và nó cũng tương đối, nếu như đối với những bạn mà chưa biết, nó tương đối nhiều bước. Thì bây giờ Revit 2026 tích hợp luôn rồi nha các bạn. Các bạn cảm thấy mà nội dung chia sẻ mà hay và hấp dẫn và có ích thì các bạn có thể là bấm like, share và comment nha, và chúng ta sẽ đi qua tiếp tục cái nội dung kế tiếp cũng liên quan đến câu chuyện sheet. Thì đối với lại cái câu chuyện của cái sheet lúc này thì ở trong Revit 2016 lại có một cái bước tiến cũng khá là quan trọng đối với lại việc hỗ trợ chúng ta tổ chức các cái sheet. Tức là trong một cái sheet như thế này thì chúng ta trong cái phiên bản trước thì chúng ta chỉ có cái guide grid này để các bạn có thể là làm cái hệ lưới canh để các bạn tổ chức các cái view ở trên cái một cái tờ giấy cho sao cho nó đều đặn, cho nó đẹp. Còn bây giờ thì chúng ta lại có thêm một cái công cụ nữa, đó là khi các bạn chọn vào cái sheet này thì nó có thêm một cái thông số nữa, đó là mỗi cái sheet, mỗi cái view, một thể loại view như thế này các bạn có thể save nó thành là cái vị trí ở trên cái sheet riêng, và cái vị trí này thì chúng ta toàn quyền chúng ta có thể thay đổi. Ví dụ vậy chúng ta sẽ lưu lại bằng cái nút save ở đây hoặc là edit position ở đây. Ví dụ như ở đây mình có tạo ra ví dụ như floor plan 2 là canh theo cái góc top left, từ góc trên đỉnh, và floor plan 1 là canh theo cái vị trí trung tâm. Thì tùy theo mà các bạn sử dụng đó vị trí như thế nào ở trên cái sheet thì các bạn sẽ lưu lại và dùng cho các cái view ở trên các cái sheet khác. Các bạn chỉ cần tạo view mới và lấy cái view đó ra cho nó nhận cái position mới như thế này. Và trong cái phần manage position nó có riêng luôn, đó là những cái position đã tạo ra này thì có bao nhiêu view đang sử dụng, và chúng ta muốn edit hay chúng ta muốn xóa bớt đi các cái save position này cho các cái view này thì chúng ta toàn quyền có thể quản lý và xóa đi được. Thì đây cũng là một cái điểm mà rất là hay cho chúng ta khi mà chúng ta muốn sử dụng. Và tất nhiên là đối với lại một cái view, nếu như các bạn muốn chỉnh thì đầu tiên mới vào các bạn sẽ có cái nâng như thế này. Kế tiếp là các bạn sẽ chọn là cái view anchor ở đây, và view anchor này thì chúng ta có thể là chọn theo view origin hay là center hay top left, top right, bottom left, là 4 cái góc này và cái trung tâm này. Sau đó thì mỗi cái view này thì các bạn nhìn trong cái bảng property này
Sau khi các bạn đã chọn cái vị trí của nó xong á, thì chúng ta có thể là ví dụ như top left này, chúng ta có thể chỉnh được cái vị trí của nó thông qua cái chính xác theo cái view position theo trục x và theo trục y này. Đó, các bạn có thể thấy là ví dụ ở trên vị trí này nó có sự thay đổi nha, trục x trục y nó là bao nhiêu thì chúng ta có thể là thay đổi chính xác vào đây. Sau đó thì các bạn đã ổn định xong rồi, các bạn chỉ cần bấm position và save lại, bên tôi sẽ chọn là floor plan số 3 chẳng hạn như vậy ha. Và tất nhiên là trong một dự án thì nó sẽ có nhiều cái save position này giúp cho chúng ta có thể là bố cục bản vẽ được nhanh hơn, được đều đặn hơn và được đẹp hơn nha các bạn. Cũng là một cái tính năng rất là mới và theo cái quan điểm của mình thì rất là thú vị, tại vì từ hồi trước đến giờ cái điểm mà mình cũng hơi lăn tăn nhất ở trong cái quá trình bố cục sheet ở trên các cái view trên cái sheet, cái việc giống làm sao cho các cái view nó đồng bộ trên toàn bộ hồ sơ thì nó đẹp nhất, đó là cái tính năng save position. Rồi ngoài cái câu chuyện này ra thì trong cái thông số của sheet, khi các bạn muốn thống kê đó là schedule, đó là chúng ta sẽ trong cái phần sheet list này thì các bạn có thể thấy là ngoài sheet number và sheet name thì chúng ta sẽ còn có một số thông số mới, ví dụ như là sheet hay, như là sheet width, đó là để được cập nhật thêm vào, và chúng ta có title block này kia. Thì thiệt ra cái này là cập nhật thêm thôi, chứ còn cá nhân mình thì mình cũng chưa có ý tưởng là dùng gì nhiều với lại cái hay và width này, chỉ trừ khi là kiểm tra xem là cái khung giấy, cái khung tây này tạo có đúng hay không, có bị lệch hay không thôi. Nhưng mà thiệt ra nếu dự án mà team và cá nhân làm thì những cái thông số đó thì cũng không mấy khi bị sai lệch, trừ khi là các bạn làm mà không có quy trình cẩn thận này kia. Còn sắp tới thì có cái ý tưởng gì liên quan đến các chỉ số này thì các bạn có thể chia sẻ trên cái phần comment của cái video này của mình nha. Thực ra đến thời điểm này thì mình cũng chưa biết là có kế hoạch gì sử dụng với các cái thông số mới đó. Rồi thêm đó là về cái phần sheet không? Thì trong cái phần sheet này thì mình cũng nói luôn, từ cái phiên bản 2025.4 trở về trước thì Revit cũng có lắng nghe về người dùng, tức là chúng ta thay vì chúng ta có thể là tạo ra các cái cây thư mục như mình đã hướng dẫn ở trên cái kênh của mình từ rất lâu rồi, và đến tận bây giờ các phiên bản trước thì vẫn xài, nhưng mà từ 2025 đến 2026 bây giờ thì các bạn lưu ý là các cái sheet này nó đều có cái thông số cài sẵn rồi, chúng ta không cần phải cài nữa nhé. Ví dụ chúng ta đã có cái ngoài sheet name, sheet number, chúng ta còn có sheet collection và chúng ta còn có cái sheet group và sheet sort ở đây, thì nó giúp cho các bạn là quản lý theo cây thư mục riêng của bạn, các bộ môn. Còn sheet collection á, để giúp cho các bạn là có thể là trong một cái file Revit chúng ta có thể tổ chức thành nhiều bộ hồ sơ khác nhau, ví dụ như là bộ hồ sơ của giai đoạn xin phép xây dựng, bộ hồ sơ của giai đoạn xin phép thi công, và không cần phải đổi cái mã mà ký tự của cái hồ sơ này. Đó là cái câu chuyện của sheet collection ha. Nếu như mà các bạn vẫn chưa biết dùng cái sheet collection như thế nào thì các bạn có thể comment xuống bên dưới phần video này cho mình để mình nắm tấm hình nha. Nếu như các bạn số lượng các bạn chưa biết dùng như thế nào nhiều quá thì mình sẽ cố gắng là có thời gian mình làm một cái video giải thích kỹ hơn và cái cách dùng cái thông số này như thế nào cho các bạn nhé. Còn nếu như ít quá không có ai thắc mắc thì thôi, vì mình cũng thấy là cái chỉ số này nó cũng đơn giản dễ hiểu. Rồi chúng ta đi qua đến cái update qua cái mục là các cái thông tin liên quan đến view. Thì trong cái việc tổ chức view thì nó cũng có một cái điểm cũng khá là thú vị, đó là cái này. Đối với những cái view mà chúng ta dắt reference sang một cái view khác chứ không phải chúng ta tạo ra một cái view mới. Ví dụ như các bạn tạo ra mặt cắt tổng quan hay mặt cắt chi tiết, nhưng mà các bạn không dắt qua một cái view 3D cho nó tạo ra, hoặc là view thông thường tạo ra mà các bạn dắt qua một cái view đã có sẵn thì chúng ta có toàn quyền. Bây giờ chúng ta có toàn quyền để có thể xử lý được cái chữ ở trên cái đầu này như thế này nhé. Chúng ta vào trong cái view này, chúng ta sẽ tạo ở đây là cái mặt cắt section 3 đây nha. Thì bây giờ mình sẽ tạo ra một cái section mới, đúng không? Mục đích của mình là tạo ra chỉ để làm cái mặt cắt ở chỗ cầu thang này thôi, ví dụ như thế này. Và nếu như mình tạo ra như thế này thì nó sẽ tạo ra một cái view mới hoàn toàn. Nhưng mà bây giờ nếu như mình tạo ra, mình chỉ muốn lấy cái này để mình crop lại thì mình cũng có thể là làm như thế này. Rồi, nhưng mà trước khi mình tạo nha thì mình sẽ bấm vào cái reference order view và sau đó mình sẽ chọn là section 3, tức là bây giờ nó sẽ liên quan section 3 này. Thì trong trường hợp những cái view mà chúng ta dắt ra view thủ công như thế này thì trong cái phiên bản Revit cũ thì và kể cả 2026 là đều hiện ra chữ sim này. Nhưng mà điều khác biệt nó nằm ở cái chỗ này. Ví dụ như ở trong cái phiên bản này các bạn tạo ra một cái view như thế. Xin lỗi, ở đây mình phải dắt qua nhé. Mình sẽ dắt qua cái section 3 tiếp, tạo như này. Thì bây giờ mình chỉ có hai trường hợp xảy ra. Trường hợp thứ nhất đó là mình vào trong phần edit type của nó và mình phải xóa cái chữ sim ở chỗ này đi thì nó sẽ không còn, nó hiển thị ra. Nhưng mà mình không muốn là mình muốn chú thích là cái này là phục vụ cho cái việc gì thì mình lại không thể làm được, thì mình không có thông số để thay đổi. Thì đối với Revit 2026 thì chúng ta có thể thay đổi được cái câu chuyện đó, tức là ở trong cái phần edit type thì nó vẫn là cái như cũ. Tuy nhiên là cái phần đối với lại từng view thì chúng ta sẽ có thể thay đổi ở trong cái reference label này. Ví dụ như là mình thay đổi là xem thêm
section 3 chẳng hạn như thế đó, chẳng hạn như thế. Thì bây giờ các bạn có thể là điền vào trong cái chỗ này cũng có thể thay đổi được, ví dụ như cái này là rep section 3 đúng không đấy. Còn bây giờ mình đây section 3 thì những cái thông số mình đã nạp vào thì nó sẽ nằm ở chỗ này. Thì đây là cái cải tiến mình thấy cũng rất là quan trọng ở trong Revit 2026, tại vì cái mặt cắt mà theo cái kiểu mặt cắt thủ công chúng ta dùng rất là nhiều, chúng ta dùng để dắt detail mô hình ra, chúng ta dùng để dắt một cái mặt cắt chi tiết sang một cái drafting 2D để chúng ta có thể là thể hiện cái chi tiết 1/5, 1/10, thậm chí là 1/1 trong mô hình bằng các cái chi tiết 2D điển hình chẳng hạn như thế. Thì cái này nó sẽ giúp chúng ta là giải quyết vấn đề nhức đầu là có chuỗi sim và khống chế được cái nội dung ở đây ha. Rồi đó là những cái mà mình thấy update khá là thú vị ở trong cái phần view. Đến cái phần những tính năng update cuối cùng ở trong cái clip này, đối với những bạn mà hay làm việc địa hình thì chắc là các bạn cũng rất là thích, và đặc biệt là sẽ thích Revit 2026 này. Đó là những Revit 2026 có khá nhiều cái tính năng liên quan đến vấn đề địa hình, giúp cho các bạn làm địa hình nó sẽ nhanh hơn. Tính năng đầu tiên cải thiện hơn rất là nhiều so với lại phiên bản tiền nhiệm là 2025.4. Đó là các cái đỉnh mà các bạn chỉnh cao độ địa hình ở một cái có sẵn như này, các bạn muốn bê sang một cái miếng địa hình mới thì rất là dễ, là các bạn chỉ cần chọn hết tất cả những cái điểm này và chúng ta sẽ bấm Ctrl C nhé, tổ hợp phím Ctrl C. Sau đó thì chúng ta sẽ sang cái địa hình mới này còn đang bằng phẳng như thế này nhé, mình sẽ vào Modify Sub-Element và sau đó mình sẽ Ctrl V, và mình muốn đặt cái cụm này nó nằm ở đâu thì mình sẽ có ngay cái câu chuyện của cái mô hình nó sẽ nằm ở cái đây, cái thông số sẽ được bưng qua như thế. Đó là một cải tiến hết sức là quan trọng. Cái việc này không thể làm được ở trong Revit 2025.4 trở về trước nha. Đó là cái câu chuyện đầu tiên. Cái câu chuyện thứ hai cũng rất là quan trọng và rất là thú vị, đó là các cái mảng mà chúng ta subdivide một cái địa hình lên, ví dụ như thế này. Thì đối với Revit 2026 thì những cái mảng mà chúng ta dùng để subdivide một cái địa hình ra thì chúng ta có thể thay đổi được. Hiện nay chúng ta đã thay đổi được cái câu chuyện đó là nó được làm bằng cái mảng địa chất như thế nào. Ví dụ như đây mình thay đổi cái này là nước. Đồng thời một cái vấn đề quan trọng nữa đó là cái chỉ số subdivide offset này, chúng ta có thể chỉnh về 0 và chúng ta có thể chỉnh về những con số dưới 0. Ví dụ như mình muốn là cái này nó âm xuống 300 thì mình có thể chỉnh xuống dưới 0. Đó, mình đã chỉnh được cái loại nha, và mình chỉnh được cả cao độ nó về 0 và dưới 0. Cái chuyện này là không làm được ở trong phiên bản cũ. Ví dụ trong phiên bản Revit 2025.4 khi các bạn subdivide thì các bạn sẽ không có thay đổi được cái câu chuyện là subdivide. Cái mảng subdivide này là cấu trúc của nó là cái gì đâu, cấu trúc là cái gì. Và khi mà các bạn không chỉnh về 0 được, subdivide hay này các bạn chỉnh về 0 báo lỗi liền, và các bạn càng không chỉnh âm được. Đó là cái câu chuyện của Revit 2025.4 trở về trước. Và thêm một cái tính năng nữa cũng rất là thú vị liên quan đến câu chuyện này, đó là trong bảng VG của View, và các bạn tìm đến cái mục Topo Solid thì các bạn có thể thấy ngay là chúng ta có cái ẩn hiện subdivision ở cái chỗ này. Đó là cái những cái mảng mà chúng ta đã thêm vào, đã chia nhỏ ra thì chúng ta có thể ẩn hiện riêng được. Cái này nó không làm được ở trong cái phiên bản Revit 2025 trở về trước. Và căn cứ theo cái câu chuyện này ấy, thì trong cái bảng thống kê về schedule quantity của mô hình thì chúng ta sẽ thống kê được tổng khối lượng đào đắp của mô hình nó là bao nhiêu. Ví dụ như ở đây mình đã tạo sẵn một cái bảng thống kê ha, và cái bảng thống kê này thì chúng ta sẽ có là ở đây thì mình đã có bảng thống kê Topo Solid Schedule đây. Các bạn có thể lập cái bảng thống kê Topo Solid Schedule, và trong các cái field này mình mới chỉ có nhập vào là thứ nhất là cái type và cái total excavation volume. Thì cái chỉ số này hiện nay đối với cái mô hình mà hai cái mảng subdivide, một cái mảng trên một cái mảng dưới như thế, thì tổng khối lượng đào đắp chênh lệch đào đắp của nó sẽ là 193,31 mét khối nha. Các bạn nhớ con số này. Và chúng ta sẽ sang cái bên này chúng ta thử nha. Bây giờ chúng ta sẽ thử cái câu chuyện này, chúng ta sẽ cho nó âm xuống. Ví dụ như đây mình sẽ cho nó âm xuống là 100 đó. Và sau khi mình cho xuống xong thì các bạn có thể thấy là cái chỉ số này nó sẽ tăng lên. Còn cái miếng này nó không có gì hết, tại vì cái bên cạnh này mình có vẽ một cái miếng để nguyên. Còn cái câu chuyện ở bên này thì đối với các subdivision như thế này thì bên 2025.4 trở về trước chúng ta sẽ không có thống kê được khối lượng chênh lệch khối lượng đào đắp ở trong cái mô hình dựa trên cái subdivision này. Đây, chúng ta sẽ không có cái con số đó. Chúng ta chỉ có cái con số khối lượng đào đắp trong trường hợp mà các bạn làm cái này, các bạn dùng một cái floor, các bạn vẽ một cái floor xong thì các bạn sẽ dùng cái công cụ đó là excavate ở đây, và các bạn sẽ chọn cái floor, và sau đó thì các bạn sẽ chọn là cái floor của bạn cao độ nó là bao nhiêu, thì chúng ta sẽ tính được cái chỉ số đó ở bên Revit 2025. Còn đối với 2026 thì ngay cả cái subdivision, tức là những cái mảng chia thêm như này thì chúng ta đều có thể làm được nha. Tất nhiên chúng ta vẫn có công cụ excavate để các bạn có thể là tạo ra các cái path và building path phù hợp cho
cái công trình của bạn ở trên cái địa hình. Đó là những cái mà cải tiến quan trọng liên quan đến TurboShadix, đến cái phần địa hình ở trong Revit. Trên tinh thần là mình thấy là nó rất là thân thiện và nó phù hợp với lại cái nhu cầu của người dùng, càng ngày càng lắng nghe nhu cầu người dùng nhiều hơn. Cho nên trong quá trình các bạn mà dùng Revit thì các bạn cũng chịu khó là lên các cái cộng đồng forum chính thống của Revit thì các bạn có thể là phản ánh ra những cái nhu cầu mà các bạn đang mong muốn cải tiến hay là gặp phải, thì có khi nào Revit 2027 hay Revit 2028 thì sẽ giải quyết đến cái vấn đề của các bạn nhé. Và như vậy thì cái phần review của mình về cái Revit 2026 thì đến đây là tạm khép lại nhé. Và đó là những cái điểm mà mình thấy là nó ảnh hưởng trực tiếp đến cái công việc của một kỹ sư thuần túy là thiết kế và thể hiện hồ sơ, cũng giống như là nghiên cứu về các chi tiết công trình dựa trên cái mô hình Revit như mình. Còn các tính năng khác thì các bạn có thể đọc thêm ở trên các cái tài liệu chính thống của Autodesk.com liên quan đến cái sự thay đổi, liên quan đến cái bộ môn của các bạn nha. Còn clip đến đây là kết thúc. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở trong những cái clip chia sẻ kiến thức sau ở trên kênh của mình. Các bạn nhớ bấm like, share và comment những cái nội dung hay những cái chia sẻ cũng như lời động viên của bạn vào dưới video để giúp cho mình có động lực để chia sẻ thêm nhiều hơn ở trên kênh nha. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại.